Xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cài đặt đứng tầng AVT 310 Snyder và truyền thông với BLC Epic 3U của Mitsu ha. Thì đầu tiên là mình sẽ mở nguồn điện lên. Rồi thì khi mở lên đó, thì có thể nó hiện 06 hoặc là 00. Thì đầu tiên là mình sẽ thực hiện cài đặt. Thì các bạn nhìn trên màn hình của mình đây, mình sẽ mở cho nhóm thông số. Cái nhóm thông số này là nhóm truyền thông nha. Thì trước khi mình cài đặt á, thì bây giờ mình sẽ nhấn vào nút giữa này, nhấn vào rồi lăn cái nút giữa đến chữ config, rồi chọn nút giữa này, rồi mình quay thì nó tới cái nhóm 900. Mình có thể nhấn thoát ra này, vô cái nút config này, rồi mình xoay đến từ chữ full đó, tới chữ full rồi chọn lại nè, rồi mình xoay tới nhóm cài nhóm 700 trước. Đầu tiên thì trước khi mình như vậy thì có thể con biến tầng nó đang có cài đặt gì đó thì mình reset nó trước, là vô nhóm 100, chọn mình thoát ra nha, chọn 102 này, chọn nhóm 102, chọn thông số 102, chọn vô là lên 64, cái đó giữ để reset ha, giữ để reset mặc định. Khi nó đứng rồi đó, khi nó không còn chớp hai cái đèn nữa là thoát ra. Sau đó là chọn lại nhóm full, sau đó là cài nhóm 700 trước, rồi chọn 701. Thì trên màn ảnh, trên màn hình máy tính của mình á, 701 là địa chỉ IP, ID của cái con server. Biến tầng này làm server nên là mình sẽ chọn 1 đi ha. Rồi 702 là cái progress của nó, thì 32 thì tương ứng với 9200, mình chọn nó là 32 luôn nha. Rồi nhấn thoát ra nè, rồi số 3 703 là mình chọn là non parity thì chọn là bằng 4 8 bit, và non parity và 1 bit stop thì chọn là 4. Rồi 704 là timeout, tức là nếu mà thời gian này xảy ra mất kết nối hoặc là cái gì đó thì nó sẽ báo lỗi, thì mình sẽ chọn khoảng lớn hơn xíu rồi nó đỡ báo lỗi ha. Chọn 20 giây. Ví dụ như các bạn không ấy nữa, không rút sợi cáp ra là trong vòng 20 giây sau nó sẽ báo lỗi lên con biến tầng. Rồi như vậy là cài xong nhóm truyền thông. Sau đó chúng ta thoát ra và cài nhóm 400, là nhóm 400 này. 400 thì nó nằm tích trên này là 300 này, 500. Đây nhóm 400 thì mình có ba thông số để cài là 401, tức là chọn tần số. Khi mà này 401 là bằng 1 là analog terminal, tức là chạy bằng cái volume biến trở ở ngoài á, thì mình chọn là bằng 164 thì nó là cho phép chạy bằng Modbus, chạy đường truyền thông. Và chúng ta chọn 406 phải cài bằng 2 thì nó mới cho cài cái 407. Sau đó mình cài 407, để mình cài lên là 407 mình cài sẽ làm bằng 10. 407 ban đầu nó là local, là trên bàn phím á. Mình sẽ cài bằng 10 đỡ là chạy bằng truyền thông lệnh chạy á, thì mình sẽ từ truyền thông bằng BLC mình sẽ truyền xuống lệnh chạy ha. Rồi như vậy là xong hết cái nhóm cần cài rồi.
Như vậy là xong. Sau đó là mình có thể đóng nắp lại. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu qua màn hình máy tính để mà lập trình. Thì mình sẽ tạo một dự án mới ha. Thì hôm nay mình sử dụng con module 485 ADBMB. Thì con này nó hỗ trợ truyền thông rất là nhanh, cho nên là chúng ta code cũng sẽ nhanh thôi. Mình sẽ code là LDM 8411 mu H1091 vào D8420. Cái này là format phong truyền ha, là master này, DUC là master này, chọn một bus RTU này, chọn truyền xuống là với bao rate là 19.200 và một là 8 bit non bit stop á, 1 bit stop á. Mu K1 vào D8421. Cái này là chọn kiểu serial Modbus serial, và chọn là Modbus RTU thì chọn là 8421 là bằng 1 ha. Và mu K1000 vào D8029 8429 là cái này là response time. Và mu master thì các bạn có thể không mua cái này, nhưng mà mình cũng có thể mua cái này K0 bằng D8434 là đỡ khai báo cái địa chỉ của con BC là sẽ bằng 0 để làm master ha. Rồi, và mình sẽ viết cái lệnh là M8000. Thì mình viết một cái lệnh là mình có thể viết cái lệnh là ADBRB H1 là con bí tầng là địa chỉ số 1 ha. Và cái lệnh là lệnh H6 là mình sẽ write vào cái mình sẽ vào cái gì. Thì ở trong này nó có một cái danh sách những cái địa chỉ mà truyền thông mình cần truyền xuống đỡ. Ví dụ như đây là cái tần số này, cái tần số này là 8502, anh ghi 8502 trong cái con biến tần á là dùng để set tần số. Rồi và 8501 là dùng đỡ viết cái lệnh chạy comment xuống là việc lệnh run đó. Thì mình sẽ mu là k hợp thập phân nha, nó là hợp thập phân. 8502 là tần số này, mình sẽ dùng là D200 này, tần số của mình D200 và 8502 và một thanh ghi thôi, viết một thanh ghi thôi, và D200 là tần số. Rồi mình sẽ viết thêm một lệnh nữa là mu ADBRV H1 H6 tương tự như vậy, và thanh ghi là 8501 sẽ là viết cái lệnh chạy ha. Và D2 mình có thể là dùng một cái thanh ghi nào đó ha, D0 đi ha. Rồi và mình cùng rồi bây giờ mình thử ha. Mình chọn kết nối, còn 3 đây. Rồi mình sẽ viết chương trình này vào BUC. Đó, sau khi viết xong các bạn nhìn trên cái đèn BUC nó thì chớp hai cái đèn này, và chớp rất nhanh, nó chớp đỏ luôn hai cái đèn, và chúng ta sẽ có thể online lên. Bây giờ chúng ta có thể là viết cái bây giờ chúng ta có thể là viết cái lệnh cho nó chạy trước đi ha. Thì đối với cái con này á, cái con biến tần này á, muốn chạy được nó chạy thì hai số này nó phải là 00 mới chạy được.
Vậy thì chúng ta sẽ viết D0 á, thì cái cách viết của con này là phải mua giá trị bằng 6 cho nó thành 00 trước, sau đó là chạy thuận thì là 15. Đó, nó đã bắt đầu chạy, nhưng mà do cái tần số mình này thấp quá cho nên là nó sẽ chạy hơi chậm ha, nó hơi giật giật. Mình sẽ mua giá trị là cỡ 5 thôi, 50 thôi, là 5 hẹp. Đó, nó đã chạy 5 hẹp rồi đó. Rồi mình mua 200 sẽ là 20 hẹp ha. Vậy thì mình bây giờ mình sẽ cho dừng nó lại đi bằng cách là mua cho D0 bằng 6 nha, bằng 6 sẽ nó dừng lại bằng 0. Còn nếu mà mua bằng 0 á thì nó ra số 6, và khi đó khi mà mua bằng 0 á thì nó ra số 6, và nếu chúng ta nhập giá trị 15 để cho nó chạy thuận thì nó sẽ không có chạy, nó không có chạy này ha. Cho nên đó là chúng ta sẽ phải mua nó bằng 6 trước, sau đó là giá trị 15 vô sẽ được nhập vô thì nó sẽ mới bắt đầu run được, giống như là ready á. Rồi cái này thì tí mà mình sẽ xử theo luôn ha, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn xử lý cái vụ này. Rồi mình sẽ sửa một số, và bây giờ mình sẽ đọc thêm cái code là mình sẽ đọc cái tần số ngỏ ra và cái dòng điện ha. Hai cái nữa là tần số ngỏ ra và dòng điện. Thì ở đây dòng điện là 8324 này, 3204 này là dòng điện này, và tần số ngỏ ra đâu rồi? Tần số ngỏ ra đâu rồi ta? um, 3104 high speed motor, nó nằm đâu ta? Mình nhớ là 320 3204 là dòng. Tần số ngỏ ra là 3203. 3203 không ta? Nó đâu đây rồi? 320 hình như 3202. Tần số motor này 3202 này, 3202 nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thử là viết thêm hai cái lệnh nữa, là lệnh H3 và thêm một lệnh H3 nữa ha, đặt từng lệnh thôi cũng được. 3203 02 á là đọc tần số, và 3203 ha, 203 là dòng điện vào D10 đi ha, và D12 đi, cách nhau hai thanh ghi đi cho chắc. Rồi sau đó mình nạp vào, và cái chỗ H6 này nè, để mình xử lý cái vụ này thì mình sẽ xử lý một vấn đề là mình thêm một cái biến là LDM8002, là khi mới mở nguồn lên nó sẽ mu không, mình viết như thế này nè, cái LDM0. Rồi khi là khi M0 on lên sẽ mu K15 vào D0. Còn khi M0 up LDI M0 thì sẽ mu K6 vào D0. Như vậy là nó sẽ đó, và LDI M1 đi, thì ví dụ như mình muốn chạy ngược á thì nó sẽ là LDM1. Mình sẽ dùng tiếp điểm xung cạnh lên đi ha, xung cạnh lên của M1 sẽ mu giá trị là 2063 vào D0,
thì nó sẽ chạy nghịch. Còn rồi như vậy là xong. Thi nè, vào nè, rồi online nè, rồi mới vô nha, mình nó luôn bằng 6 ha, và mình chỉ cần là chọn chiều chạy thôi, nhấn M0 thì nó sẽ là bằng 15, và nếu mà mình tắt M0 đi, mình nhấn M1 thì nó sẽ ngược lại. Và khi nào mà mình tắt lệnh chạy á thì nó luôn luôn là, khi mình tắt lệnh chạy là luôn luôn là nó mua giá trị biển số vào đây không, vậy thì nó làm cho con biến tần luôn sẵn sàng ở chỗ độ chạy ha. Lúc nào gõ vô nó cũng cứ chạy được hết, không cần phải chọn là biển số hay không gì nữa hết ha. Rồi cái này khi chạy thì mình có thể thay đổi tần số. Ở đây chạy ngược nè, chạy ngược thì nó sẽ là trừ nha, nó mang dấu trừ ở cái tần số. Cái này là hình như cái này 04 chứ ta, dòng điện current là 04, current là 04 chứ không phải 03 nha, mình đợi nhầm cái này một xíu. 04 3204 nha. Đó, bằng 3 ampe hay gì đó, 0,3 ampe chứ, 0,3 ampe thôi à, motor này nhỏ. Rồi mình sẽ tắt đây ha. Nè, nó tắt hết nè, tần số ngõ ra và dòng điện nó đều tắt hết. Mình chạy thuận lên này thì là sẽ là số dương. Và bây giờ chúng ta có thể thay đổi được tần số là D200 bằng ví dụ như bằng 40 Hz đây là bằng 400. Đó, nó chạy rất là ghê. 50 Hz này rất là ghê gớm. Ok, như vậy là chúng ta đã tìm hiểu xong các truyền thông và biến tần ha. Và bây giờ chúng ta muốn mà biết được là tại sao là có giá trị, chắc là nhiều bạn tới đây là sẽ thắc mắc tại sao giá trị biển số, giá trị bằng 15 và giá trị bằng 2063 là ở đâu ra. Thì các bạn có thể xem ở đây. Ở đây nó có trong cái tài liệu của Schneider, họ có nói là trong cái thanh ghi là 8501 là phụ trách cái lệnh command, tức là lệnh chạy, cái lệnh á, lệnh chạy á, thì cái bit bằng 6 là hai cái bit này on, bit số 2 bằng 6 này, các bạn gõ là bằng 6 này thì là bit số 1 và bit số 2 sẽ on, bit số 1 và bit số 2 ở on này. Thì vì họ thiết kế tính chất an toàn của con Schneider là như vậy thì phải bằng 6 nó mới sẵn sàng, còn nếu các bạn là gắn cái bằng 0 thì nó sẽ không có chạy đâu. Khi nó sẵn sàng rồi á thì bit 15 là cái gì? 15 sẽ là 4 số 1, từ bit 0 cho tới bit số 3 sẽ là 111 hết. Nó là 15 này, thì 1 2 3 4 cái này on lên thì nó mới cho chạy. Đó, 4 này on lên thì nó mới chạy thuận được. Và cái bit số 11 chính là cái chọn chiều quay. Nếu mà chúng ta thêm cái bit số 11 nữa, cái này là lên thuận với cái forward bit số 11 bằng 0 này, cho nên nó ra giá trị 15. Còn nếu các bạn ra là 2063 thì có nghĩa là bit này là bit số 11 on này, thì nó sẽ là bit số 11 on này, và bit 4 cái bit này on luôn thì nó mới là vừa kích hoạt chạy và vừa chọn chạy ngược, cho nên là nó sẽ có giá trị là 2063. Thì các bạn mua vào thì nó sẽ chạy thôi. Ok, như vậy thì mình đã hướng dẫn xong cái chương trình để mà kết nối với biến tần Schneider ha. Và các bạn muốn xem video, muốn chép lại chương trình thì mình sẽ dừng lại mấy giây cuối video cho các bạn chép ha. Đó, các bạn có thể chép bơ video lại và chép. Rồi, ok. Thì rất mong các bạn thành công trong cái việc nghiên cứu con biến tần này ha.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Xin chào.